Chào mừng các bạn đến với kênh làm bánh của Star Anise. Với tinh thần lan tỏa và sẻ chia, ngoài những buổi offline, tụi mình cũng xây dựng những clip hướng dẫn để các bạn thực hành tại nhà. Hãy cho mình biết bạn đang quan tâm đến loại bánh nào để tụi mình làm cùng bạn nha. Sau một thời gian dài miệt mài với các loại bánh cho Giáng sinh, thì hôm nay chúng ta sẽ thư giãn một xíu với một món ăn cũng từng hot hit một thời, thạch nho Kyoho. Chắc chắn các bạn sẽ hài lòng với phiên bản nhà làm, bởi vì thành phẩm không thua gì hàng nhập. Nho có thể nảy lên như quả banh, cũng có thể nổ như nho Kyoho thật, và mùi vị thì chua ngọt, kết cấu dai ngon vô cùng hấp dẫn. Với công thức lần này thì chúng ta sẽ làm được 12 trái nho với 4 màu và 4 vị khác nhau. Và để có thể làm thành công nho Kyoho ngay từ lần đầu tiên, chúng ta chỉ cần thực hiện 3 bước vô cùng đơn giản như sau. Về phần nguyên liệu, ngoài bột rau câu dẻo và đường, một nguyên liệu không thể thiếu chính là nhân tố giúp tạo màu, hương và vị cho nho. Chúng ta có thể lựa chọn một trong các nguyên phụ liệu sau: puree hoặc là nước cốt trái cây, bột trái cây, rau củ, siro, hương và màu thực phẩm. Về phần dụng cụ, đầu tiên không thể thiếu chính là dụng cụ tạo hình cho nho. Chúng ta có thể sử dụng đầu bao tay thực phẩm, loại dùng để bảo vệ ngón tay bằng silicon, hoặc là dùng khuôn làm đá hình tròn. Dụng cụ tiếp theo phải có chính là chai bơm thạch và ống bơm. Chai thì nên chọn loại đầu nhỏ sẽ dễ thao tác hơn, và cũng có thể cho các bé làm mà không sợ nóng. Giờ thì chúng ta bắt tay vào làm thôi. Đầu tiên là xử lý bao tay. Mặc dù là bao tay dùng trong thực phẩm, nhưng chúng ta cũng nên xử lý kỹ bằng giấm ăn hoặc là rượu. Ở đây mình sử dụng rượu trắng. Ngâm bao tay trong vòng 5 phút. Sau đó vớt ra và tiếp tục rửa bằng nước. Khi rửa thì chúng ta sẽ lộn ngược từng bao tay ra như thế này để rửa sạch cả mặt trong của bao tay. Đảm bảo là bao tay sẽ sạch sẽ khi chúng ta dùng để đựng thạch, đồng thời cũng khử bớt mùi silicon của bao tay mới. Sau khi rửa qua 2 nước thì chúng ta sẽ vớt bao tay ra để ráo và chuẩn bị cho bước kế tiếp là nấu rau câu và pha màu. Nấu rau câu và pha màu chắc chắn là bước quan trọng nhất, bởi vì mùi vị của thạch ngon hay không, kết cấu dai hay bở sẽ được quyết định ở bước này. Vậy nên chúng ta cần phải lưu ý những điểm sau để không bị hư mẻ thạch. Lưu ý thứ nhất là hầu hết các sản phẩm rau câu đều hướng dẫn là khi nước sôi thì sẽ cho bột vào. Đối với những bạn nào đã làm quen tay rồi thì các bạn sẽ xử lý tốt phần này. Tuy nhiên, đối với những bạn mới làm rau câu lần đầu, chúng ta nên chọn phương án an toàn, đó là nấu sôi, sau đó hạ lửa rồi mới cho bột hoặc là đường vào, vừa cho vừa khuấy cho đến khi tan hoàn toàn. Cách làm này sẽ hạn chế việc rau câu bị vón cục không tan, hoặc là nước sôi bùng lên gây trào hoặc gây phỏng. Lưu ý thứ hai của bước này chính là lưu ý khi pha hỗn hợp rau câu với nguyên liệu tạo màu và vị. Trong video này thì tụi mình dùng 4 loại bột trái cây để tạo màu và vị. Và để tránh tình trạng rau câu bị đông lại khó tạo hình, nhất là khi chúng ta làm với số lượng nhỏ, thì chúng ta sẽ để rau câu trên bếp ở mức lửa nhỏ nhất để duy trì độ ấm cho rau câu. Giờ thì chúng ta đã đi được 2/3 chặng đường rồi, và chỉ còn bước cuối cùng nữa thôi, đó chính là tạo hình và hoàn chỉnh thạch nho. Ở bước này các bạn lưu ý chúng ta vẫn duy trì độ ấm cho thạch trên bếp, sử dụng chai bơm và ống bơm để bơm rau câu vào bao tay. Chúng ta chỉ bơm rau câu vào khoảng 1/3 chai, sau đó bịt bao tay cao su vào miệng chai và nhanh chóng bơm phần thạch vào bao tay. Chúng ta cần phải làm nhanh tay, dứt khoát để tạo hình quả nho to, căng mọng. Tiếp theo sẽ dùng dây nhựa để thắt nút lại, siết đầu dây để thạch không bị chảy ra ngoài. Đối với những bạn mới thử làm lần đầu thì các bạn nên tìm mua chai nhựa đầu nhọn và nhỏ, nhìn giống như chai tương ớt sẽ dễ dàng kiểm soát lượng thạch để bơm vào bao tay hơn và sẽ dễ thao tác hơn. Sau khi bơm thạch vào thì chúng ta sẽ xoắn chặt viên thạch lại rồi mới cột bằng dây. Làm tương tự với các vị khác thì chúng ta sẽ có được thạch 4 vị: nho, táo, mâm xôi và chuối. Sau khi bơm thạch xong, chúng ta sẽ cắt bỏ phần bao tay và phần dây nhựa còn dư. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món nho Kyoho với rất nhiều màu sắc, mùi vị mà không thua gì nho Kyoho nhập khẩu cả. Nếu các bạn còn nghi ngờ về chất lượng của món thạch nhà làm thì chúng ta sẽ cùng xem qua một so sánh nho nhỏ nhé.
Thứ nhất là về độ nổ, mặc dù là nho nhà làm với phần dụng cụ không chuyên, nhưng thạch nho nhà làm cũng nổ không kém gì nho Kyoho. Nho đen trên màn hình là Kyoho, còn các màu còn lại là thạch nhà làm. Thứ hai là so sánh về kết cấu dai dẻo, cũng không có nhiều khác biệt lắm. Nếu bạn nào muốn thạch dai hơn nữa thì có thể điều chỉnh tăng giảm lượng bột rau câu trong công thức. Điểm thứ ba là về độ nảy. Thạch nhà làm cũng nảy lên như quả bóng, không thua gì nho Kyoho nhập khẩu cả. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món thạch nho rồi. Và dù là sản phẩm nhà làm nhưng thạch nho không hề thua kém nho Kyoho về độ nổ, độ nảy và hương vị cũng như màu sắc. Video của tụi mình đến đây là hết rồi. Nếu các bạn thấy video của tụi mình hữu ích, hãy like, subscribe hoặc comment bên dưới để động viên tinh thần của tụi mình nha. Đừng quên ấn vào chuông để nhận được video tiếp theo với nhiều công thức bánh mới hấp dẫn. Cảm ơn các bạn rất nhiều.